Chào mọi người, chào mừng đến với buổi phân tích hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một nghịch lý cực kỳ thú vị của tâm lý học, những gánh nặng vô hình đằng sau việc sở hữu một khả năng quan sát và đọc vị người khác quá nhạy bén. Đa số chúng ta thường nghĩ hiểu được người khác là một siêu năng lực tuyệt vời đúng không? Nhưng thực tế đôi khi lại trái ngược hoàn toàn. Tại sao những người càng tinh ý, càng thấu hiểu người khác, lại càng dễ rơi vào cảm giác cô đơn tột cùng? Nghe có vẻ ngược đời nhỉ? Nhưng đó không phải là sự ngẫu nhiên đâu, mà là một bí ẩn tâm lý mà chúng ta sẽ cùng nhau giải mã ngay bây giờ. Phần 1. Lật tẩy nụ cười giá. Để bắt đầu nhặt mảnh ghép đầu tiên, hãy thử nhìn vào một câu chuyện thực tế vô cùng thú vị về một buổi xem mắt thế này nhé. Chuyện là có một người phụ nữ tham gia một buổi hẹn hò chớp nhoáng. Đối phương xuất hiện với vẻ ngoài hoàn hảo, lý lịch xuất sắc và nói chuyện cực kỳ duyên dáng. Thế nhưng, chỉ đúng 15 phút sau, cô ấy đứng dậy đi về. Chuyện gì đã xảy ra? Không phải vì anh chàng kia lỡ nói sai điều gì đâu, mà là vì bộ não của cô ấy đã tự động bắt sóng được sự thật chỉ qua 0.3 giây căng thẳng lướt qua trên mặt anh ta. Những nụ cười gượng gạo khi khóe môi nhếch lên nhưng ánh mắt thì lạnh tanh. Hay những nhịp dừng được tính toán quá kỹ lưỡng để đưa ra một câu trả lời hoàn hảo. Toàn bộ vỏ bọc đó đã bị lật tẩy ngay lập tức. Nghe cứ như là siêu năng lực của dị nhân trên phim ấy nhỉ? Nhưng thực ra, đó lại là hiện thực hàng ngày của khoảng 15 đến 20% dân số đấy. Đối với những người này, bộ não của họ cứ liên tục rà soát, quét qua mọi chi tiết nhỏ nhất trong môi trường xung quanh 24/7 mà chẳng cần cố gắng tốn chút sức lực nào cả. Chuyển sang phần 2, biểu cảm vi mô và Cassandra. Hãy cùng xem thử, dưới lăng kính của cả khoa học thần kinh lẫn thần thoại, chuyện gì đang thực sự diễn ra trong bộ não của họ. Nhà tâm lý học Paul Ekman từng dành 7 năm nghiên cứu và phát hiện ra một thứ gọi là biểu cảm vi mô. Về cơ bản, đó là những chuyển động cơ mặt hoàn toàn vô thức, bộc lộ cảm xúc thật sự, nhưng chúng lóe lên rồi biến mất chỉ trong vỏn vẹn 1/25 giây. Nhanh đến mức hầu hết chúng ta đều bỏ lỡ. Vậy mà, bộ não của những người cực kỳ tinh ý lại nắm bắt những tia chớp sự thật này một cách tự động, cứ như họ đang gắn một chiếc camera quay chậm trong mắt vậy. Hình ảnh này minh họa cực kỳ chuẩn xác cho sự khác biệt đó. Cứ thử tưởng tượng cuộc đời là một vở kịch đi. Khán giả bình thường thì cứ việc ngồi tận hưởng trọn vẹn vở diễn, khóc cười cùng nhân vật. Nhưng những người nhạy bén thì sao? Họ lại bị buộc phải nhìn thấu cả cái hậu trường lộn xộn phía sau. Họ thấy kịch bản diễn viên đang học vẹt, thấy cả mồ hôi hột túa ra đằng sau lớp trang điểm dày cộp. Và một khi đã nhìn thấy ranh cái hậu trường đó rồi, làm sao có thể bị đánh lừa bởi vở kịch trên sân khấu được nữa? Và nỗi cô đơn đi kèm với khả năng này vốn chẳng phải chuyện mới mẻ gì. Tự nhìn lại câu chuyện bi thảm về nàng công chúa Cassandra của thành Troy năm 1200 trước Công nguyên xem. Cô được ban tặng một món quà vô giá, khả năng nhìn thấu tương lai và sự thật. Khi sự kiện ngựa gỗ thành Troy diễn ra, cô nhìn thấy ngay cái bẫy và ra sức cảnh báo mọi người. Nhưng điều kiện đi kèm với món quà đó lại là một lời nguyền, chẳng ai tin cô cả. Người ta chỉ biết chế giễu cô thôi. Kết cục thì thành Troy sụp đổ, còn người duy nhất nắm giữ sự thật lại chết trong sự xa lánh và cô lập. Chính từ câu chuyện bi thảm này, vào năm 1949, triết gia Gaston Bachelard đã đặt tên cho một hiện tượng gọi là hội chứng Cassandra. Nó miêu tả chính xác trạng thái tâm lý đau khổ của những người nhìn đời quá rõ ràng, nhưng thay vì được trân trọng, họ lại bị đám đông chối bỏ, thậm chí bị đối xử như những kẻ phá bĩnh chỉ vì dám nói lên sự thật. Bây giờ, chúng ta cùng đi chậm lại một chút để bước vào phần 3, cạm bẫy của thám tử. Chuyện gì sẽ xảy ra khi món quà thấu cảm này lại quay sang tự xây nên những bức tường vô hình ngăn cách họ với thế giới? Lấy một ví dụ cực kỳ quen thuộc ở chốn công sở nhé. Sếp vừa kể một câu đùa khá nhạt nhẽo, nhưng ai nấy đều cười phá lên. Dưới góc nhìn bình thường, mọi người chỉ đơn giản là cười hùa theo cho vui vẻ không khí. Nhưng góc nhìn của một người tinh ý thì lại thu về hình ảnh sự mệt mỏi trong ánh mắt đồng nghiệp, hay những toan tính sinh tồn chốn công sở đằng sau những nụt cười gượng gạo kia. Nhìn thấy hết ngần ấy thứ, làm sao họ có thể vô tư cười theo được? Và đúng ngay cái khoảnh khắc không thể hòa nhập đó, họ tự động biến thành kẻ lạc lõng trong đám đông. Điều đáng buồn hơn nữa là đám đông thường có xu hướng tẩy chay họ. Tâm lý học giải thích sự chối bỏ này thông qua cơ chế phòng vệ bản ngã. Con người ta theo bản năng cực kỳ sợ hãi và xấu hổ khi bị ai đó đọc vị những góc khuất, sự giả tạo hay bí mật của mình. Để né tránh cảm giác bị lột trần tâm lý đó, đám đông thường hắt hủi và đẩy những người nhìn thấu mình ra thật xa. Khi liên tục bị đẩy ra xa như vậy, những người nhạy bén này rất dễ rơi vào cạm bẫy phân tích quá mức. Lúc này thiên kiến xác nhận bắt đầu làm việc. Ví dụ nha, chỉ là một tin nhắn người ta trả lời trễ 30 phút thôi, thay vì nghĩ đơn giản là họ đang bận, não bộ lại tự động rẽ nhánh vẽ ra 10 kịch bản tồi tệ nhất. Từ việc đối phương đang chán nản đến việc chuẩn bị cắt đứt quan hệ, họ cứ thế tự khoác lên mình một lớp áo giáp phòng thủ bằng cách phân tích mọi thứ tiêu cực đi, cốt chỉ để rào trước mọi khả năng bị tổn thương thêm lần nào nữa. Và hệ quả để lại, gói gọn trong một câu nói nghe rất xót xa. Người hiểu tất cả mọi người, lại không được ai thấu hiểu. Thật sự là một nghịch lý bi thảm. Họ trở thành những người đứng ngoài quan sát, có thể đoán trước nỗi buồn hay nhu cầu của người khác trước cả khi đối phương kịp mở lời. Thế nhưng lại chẳng có ai đủ khả năng hay đủ kiên nhẫn để làm điều tương tự với họ. Đó là một gánh nặng tâm lý vô cùng lớn. Cái lớp áo giáp mà họ cất công rèn giũa có lúc lại trở nên quá dày.
Đồng ý là nó làm rất tốt nhiệm vụ cản lại những lời nói dối hay sự giả tạo. Nhưng mặt trái của nó là chặn đứng luôn cả những niềm vui thuần khiết nhất. Họ quen với việc phân tích mọi thứ đến mức đánh mất khả năng tận hưởng sự vô tư, sự âm áp chân thành giữa người với người. Tâm trí họ, nói đúng hơn, chưa bao giờ thực sự được nghỉ ngơi. Nhưng khoan nản chí, chúng ta sẽ không dừng lại ở sự bế tắc này đâu. Cùng chuyển sang phần 4, chữa lành lời nguyền thông minh. Chúng ta sẽ cùng đi tìm phương thuốc để biến sự cô lập này trở về đúng nghĩa là một món quà. Điểm mấu chốt ở đây là chúng ta cần thay đổi cách phản ứng, chứ không phải tìm cách tắt đi khả năng quan sát. Có 3 nguyên tắc hành động rất thực tế đóng vai trò như liều thuốc giải. 1 là phớt lờ chiến lược, 2 là bao dung với lớp mặt nạ, và 3 là thiết lập ranh giới. Cùng nói về nguyên tắc đầu tiên, sự phớt lờ mang tính chiến lược. Việc nhìn thấu một sự thật không đồng nghĩa với việc lúc nào cũng phải phản ứng lại với nó. Thấy một người đang nói dối hay định bợ, chúng ta cứ ghi nhận điều đó trong đầu như một dữ liệu để tự bảo vệ mình là đủ rồi, không cần vạch trần hay tức giận làm gì. Chẳng ai trong chúng ta phải gánh trên vai cái nghĩa vụ đi sửa chữa mọi khuyết điểm của thế giới cả. Nguyên tắc thứ hai là về việc thay đổi góc nhìn. Mọi người đeo mặt nạ vì lý do gì? Thực ra phần lớn những lớp mặt nạ xã hội không xuất phát từ ác ý hay sự thâm hiểm, mà từ nỗi sợ. Sợ bị đánh giá, sợ bản thân không đủ tốt, sợ bị tổn thương. Nếu chúng ta bắt đầu nhìn sự giả tạo của người khác dưới lăng kính của sự yếu đuối thay vì lừa dối, thì sự phán xét sẽ dần nhường chỗ cho lòng trắc ẩn và sự đồng cảm. Cuối cùng, nguyên tắc thứ 3, bảo vệ năng lượng bằng những ranh giới thực tế. Bộ não nhạy bén cực kỳ cần được xả hơi. Mọi người có thể thử giới hạn việc đồng cảm sâu, tối đa với 2 người một ngày thôi. Quan trọng hơn nữa, mỗi ngày hãy dành ra ít nhất 1 tiếng để tắt phục cái chế độ phân tích đi. Chỉ đơn giản là đi dạo hay nghe nhạc mà chẳng cần bận tâm đánh giá ai cả. Và tuyệt vời nhất là tìm ra cho kỳ được một người, một mối quan hệ duy nhất, nơi mà bản thân được phép gỡ lớp giáp xuống và trở thành người được thấu hiểu. Mọi người nhìn vào bức tranh so sánh này nhé. Cực kỳ thú vị luôn, khi thiếu đi ranh giới, sự tình ý vô tình biến thành một cỗ máy X-quang lạnh lùng, cứ mải mê soi mói khiếm khuyết rồi tự gây hoảng sợ cho cả mình, lẫn người xung quanh. Nhưng khi áp dụng 3 nguyên tắc chữa lành kia, nó lập tức hóa thành một ngọn hải đăng bình yên. Ngọn hải đăng vẫn nhìn thấu báo tố, thấy rõ mọi tảng đá ngầm nguy hiểm, nhưng nó chẳng hề hoảng loạn. Nó cứ tĩnh lặng đứng đó, tỏa sáng và dẫn đường cho tàu bè đi qua cơn bão một cách an toàn. Đó mới là cảnh giới cao nhất của sự thấu cảm. Để khép lại buổi phân tích ngày hôm nay, có một câu hỏi mà chúng ta cần tự suy ngẫm. Trong 3 nguyên tắc vừa rồi, nguyên tắc nào sẽ được áp dụng đầu tiên ngay hôm nay để tự giải thoát mình khỏi cái bẫy phân tích quá mức? Đã đến lúc biến lời nguyền của sự tinh ý trở lại thành ánh sáng của ngọn hải đăng rồi. Hãy để sự thấu hiểu trở thành một cây cầu nối liền, chứ đừng biến nó thành bức tường ngăn cách. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những buổi phân tích tâm lý hấp dẫn tiếp theo.